Vào ngày 22 tháng 3 năm 2021, một bức ảnh kỳ lạ được đăng tải lên tài khoản Instagram có tên là Sarina Miller 230. Bức ảnh này không có bất kỳ chú thích nào cả, và ban đầu nó gần như là không nhận được sự chú ý từ cộng đồng mạng. Tuy nhiên, khi tài khoản này tiếp tục đăng tải những bức ảnh khác, nội dung càng ngày càng trở nên đáng lo ngại hơn, khiến nhiều người bắt đầu tự hỏi liệu đây có phải là một cây ARG hay là một thứ gì đó mà đen tối hơn nhiều. Chào mọi người, mình là Hai Tên Pasta. Hy vọng rằng các bạn vẫn khỏe nhé. Trong video ngày hôm nay, mình muốn cùng các bạn đào sâu vào một trong những tài khoản Instagram rùng rợn nhất từng tồn tại, Sarina Miller 230. Có thể bạn từng nghe đến cái tên này rồi, vì một số YouTuber khác cũng đã nhắc đến nó. Tuy nhiên, điều khiến tài khoản này đặc biệt là nó vẫn tiếp tục đăng bài cho đến hiện nay, với hàng loạt nội dung mới cần được khám phá. Nếu bạn chưa từng biết đến tài khoản này thì hãy chuẩn bị tinh thần đi nha, vì nó thực sự rùng rợn đấy. Tài khoản Sarina Miller 230 không đơn thuần chỉ là kỳ lạ mà thôi, mà còn mang đậm màu sắc u ám và đầy ám ảnh. Đặc biệt là khi bạn bắt đầu để ý đến những cái chủ đề đen tối được lặp đi lặp lại trong các bài đăng. Đây chắc hẳn là một cái hành trình kỳ quái, nên mà nếu bạn tò mò, hãy ở lại cùng mình nhé. Nhưng mà trước khi bắt đầu, như mọi khi, đừng quên đăng ký kênh, thả like và để lại bình luận nữa, vì điều đó sẽ giúp mình rất là nhiều trong việc tiếp tục thực hiện những cái video mà lặn sâu như vậy. Và bây giờ chúng ta cùng bắt đầu nhé. Như mình đã đề cập, tài khoản Sarina Miller 230 xuất hiện lần đầu tiên trên Instagram vào tháng 3 năm 2021. Bài đăng đầu tiên là một cái bức ảnh mờ ảo, trông giống như là một cái hình nộm hay là mannequin, với khuôn mặt được chỉnh sửa bằng những bộ lọc kỳ dị, không có chú thích nào đi kèm cả. Nhưng mà càng xem nhiều bài đăng, chúng lại càng trở nên kỳ lạ và đầy ẩn ý. Một trong những bài đăng đầu tiên có chú thích xuất hiện vào ngày 11 tháng 3 năm 2021 với nội dung như sau: Hôm nay là một ngày tuyệt vời. Tôi đã giúp Barry, bạn của tôi, một chút thôi với chứng trầm cảm của anh ấy. Anh ấy gửi cho tôi một vài bức ảnh hồi còn nhỏ, chụp trong phòng khách. Có mẹ của anh ta đang dọn dẹp, có cả sinh nhật của anh ấy nữa. Tôi đã nhắc anh ấy về những ký ức xưa và nói với anh ta rằng vẫn còn những ngày tháng tươi đẹp đang chờ phía trước. Tôi luôn cảm thấy sợ khi giao tiếp với người khác. Kể từ sau Richard, anh ấy là người đầu tiên thuộc loại các bạn mà tôi từng gặp. Nhưng mà tôi đã bị lợi dụng. Tôi đang cố gắng để thích nghi đây. Người bạn thân nhất của tôi là John, nhưng mà từ khi anh ta chuyển đi, tôi không thể liên lạc với anh ấy nữa. Chỉ từ bài đăng này, chúng ta có thể thấy rằng là Sarina từng có mối quan hệ không lành mạnh, có vẻ như với một người tên là Richard thì phải. Và điều đó khiến cô cảm thấy lo lắng hơn khi tiếp xúc với con người. Cô đề cập đến việc Richard là người đầu tiên thuộc loại các bạn mà cô từng gặp. Một cái chi tiết nhỏ mà khiến người xem phải đặt câu hỏi: liệu cô ấy có phải là con người? Ngoài Richard, cô còn nhắc đến hai người bạn nữa là Barry và John. Trong khi Barry vẫn còn đang hiện diện và đang nhận được sự giúp đỡ từ Sarina, thì John dường như đã biến mất kể từ khi chuyển đi. Từ đó, ta bắt đầu nhận ra sự cô lập và bất ổn trong thế giới của Sarina. Cô ấy đang cố gắng giúp Barry vượt qua chứng trầm cảm, và từ bài đăng đó kèm theo một cái bức ảnh đầy ám ảnh, có thể thấy rằng Sarina là một người có lòng trắc ẩn, ít nhất là ở vẻ ngoài. Cô sẵn lòng giúp đỡ bạn của mình trong lúc khó khăn. Trong vài bài đăng sau, Sarina tiếp tục nhắc đến Barry với một cái đoạn trích như sau: Khi đi chơi với người bạn Barry của tôi, chúng luôn gặp nhau trên nền tảng mạng xã hội này. Anh ấy nói rằng anh đại diện của tôi rất là thú vị. Tuy nhiên, bầu không khí nhanh chóng trở sang màu u ám. Trong một bài viết khác, cô ấy viết: Đôi khi tôi phải nhớ rằng mình nên khóc bằng nước mắt, chứ không phải bằng máu. Vì một lý do nào đó, tôi luôn nhầm lẫn cả hai. Cảm giác chất lỏng chảy xuống mặt thật sự kỳ lạ. Tôi thường là không có cảm xúc, nhưng lần này tôi lại thấy buồn. Barry, bạn tôi, cảm thấy tồi tệ hơn. Tôi ước gì mình có thể làm điều gì đó để xoa dịu được nỗi đau của anh ta. Và rồi đến một cái bài đăng nữa, Sarina viết như sau: Xin chào, đôi khi tôi thích ngồi trong bóng tối. Tôi nghĩ rất nhiều về Richard. Tôi từng sợ bóng tối, cho đến khi tôi tìm thấy nơi tuyệt vời này. Nhưng mà tôi đoán mọi điều tốt đẹp đều có cái giá của nó cả. Từ hàng loạt những cái chia sẻ lạ lùng này,
Người đã dần hiểu ra rằng là Sabrina không giống như là những người bình thường. Cô từng nhiều lần ám chỉ rằng mình không đến từ thế giới này, rằng là cô không giống với con người. Để cảm nhận được cảm xúc như con người, Sabrina phải cố gắng một cách có ý thức. Và ngay cả khi làm được, nước mắt của cô vẫn đang chảy ra như máu, chứ không phải là nước muối. Toàn bộ những chi tiết này tạo ra một cái hình ảnh một sinh vật đến từ nơi khác, đang ra sức học cách sống như con người, đang vật lộn để hiểu được cảm xúc và kết nối. Trong một cái bài đăng kỳ quái khác, Sabrina kể lại: khi tôi đến đây, tôi có thể truy cập qua những hình ảnh từ nhiều thời điểm. Một số thuộc về quá khứ, một số thuộc về tương lai. Tôi muốn tìm một hình thức để hiện thân, và rồi tôi nhìn thấy một chiếc đầu mannequin. Nó khiến tôi cảm thấy vui. Có một cô gái đã nhẹ nhàng vỗ về cái đầu đó. Tôi nghĩ mình thích khuôn mặt của cô ấy, cho nên tôi đã chọn hình dạng ấy để hiện thân. Cô ấy tiếp tục chia sẻ rằng mình sợ mọi người sẽ kinh hãi nếu thấy hình dạng thật của cô ấy, rằng Richard, người từng hứa rằng sẽ chấp nhận cô, hóa ra chỉ là nói dối mà thôi. Trong một bài viết khác, Sabrina viết: tôi đến hành tinh này với tư cách một người bạn, nhưng loại của bạn trở nên quá tò mò về những điều tôi có thể làm được, về phép thuật mà tôi sở hữu. Điều đó khiến tôi buồn, vì tôi được mời đến đây với hy vọng rằng là kết bạn, học hỏi lẫn nhau. Nhưng mà cuối cùng chỉ mình tôi là người cho đi. Tôi chưa bao giờ nhận lại được gì cả. Cô nói rằng mình đôi lúc vẫn ổn, nhưng mà rồi cơn trầm cảm lại ập đến, nhanh và dữ dội như một cơn bão nhỏ. Điều kỳ lạ là các bài đăng của cô thường xuyên thay đổi tâm trạng. Lúc thì ngọt ngào, lúc thì lạc lõng, lúc là đầy thù địch và sự kỳ quái. Cảm xúc của Sabrina trong các bài đăng kia dường như thay đổi liên tục theo từng ngày. Chỉ một ngày sau bài viết đầy tổn thương, cô lại chia sẻ: làm người thật không dễ dàng. Tôi ở đây khoảng 70 năm, có thể là hơn nữa, có thể là ít hơn, và tôi vẫn chưa biết phải mất bao lâu để kiểm soát được cảm xúc của mình nữa. Đây là một cái chủ đề được lặp đi lặp lại nhiều lần trên tài khoản của cô: cảm xúc, sự bối rối và nỗ lực hòa nhập. Một số bài đăng thậm chí mang hơi hướng tích cực, như là khuyến khích chấp nhận bản thân và thể hiện con người thật của mình vậy. Thế nhưng càng lún sâu vào những cái dòng trạng thái này, người ta lại càng cảm nhận được một cái sự lạc lõng đang lớn dần lên trong cô ấy. Những bức ảnh cận cảnh kỳ lạ vẫn tiếp tục xuất hiện. Khuôn mặt của Sabrina dưới lớp filter kia nặng trĩu, ánh mắt không có hồn. Nhưng giờ đây, những tiêu đề của bài đăng lại bắt đầu xoay quanh Barry, người bạn mà cô từng cố gắng giúp đỡ. Trong một cái bài viết, Sabrina nói rằng là Barry đã thổ lộ tình cảm với cô, và thậm chí cô muốn hẹn hò với anh ấy. Trên hành tinh của tôi, không ai cần phải xinh đẹp cả. Tất cả chúng tôi đều là những phần mở rộng của nhau. Nhưng mà vì ở đây tôi tôn trọng phong tục của con người, nên tôi học trang điểm. Sabrina mô tả ngày hẹn hò ấy đầy kỳ vọng, và rồi nhanh chóng hóa thất vọng. Khi anh ta nhìn thấy tôi, anh ấy sợ hãi. Anh ấy nói tôi trông giả tạo. Tôi đã cố hết sức rồi để trông thật đẹp, nhưng có lẽ vẫn không đủ. Tôi đứng trước cánh cửa đó khoảng 1 giờ 34 phút và 17 giây, và rồi tôi bỏ đi. Cô kể rằng Barry từng yêu cô khi cô là người duy nhất lắng nghe anh ta. Khi cô giúp anh ta vượt qua những đêm mất ngủ và những cái nỗi đau mà không ai thấu hiểu được, cô từng thay đổi toàn bộ hình dạng chỉ để tạo ra cảm giác yên bình cho Barry trong giấc mơ. Nhưng rồi, giống như là Richard, anh rời bỏ cô. Tôi đã bị anh ta lợi dụng. Lời người của các người thật là tàn nhẫn. Và rồi Sabrina kết luận: tôi sẽ ghi nhớ điều này. Tôi chưa bao giờ thực sự tương tác với con người cả, ngoài Richard. Bây giờ tôi sẽ sống giữa mọi người, nhưng giữ mọi thứ cho riêng mình. Cô thổ lộ rằng mình ước gì đã không rời khu rừng, nơi cây cỏ và động vật không bao giờ phán xét. Cô nhắc đến John, người bạn cũ kia sẽ được mất tích, và kết thúc bài viết bằng một dòng khó hiểu. Từ đây, tài khoản của Sabrina bước sang một giai đoạn hoàn toàn khác, u tối hơn, cay đắng hơn. Cô không còn giữ cái nhìn tích cực về cuộc sống như trước nữa. Trong một bài đăng sau đêm kinh hoàng tại quán bar, Sabrina kể rằng cô đã vào trong rừng và khắc tên của mình cùng Barry lên một cái cây bằng tay không. Tôi rất oán giận Barry. Tôi cảm thấy bị lợi dụng. Những bài đăng tiếp theo ngập tràn nỗi buồn và sự hối hận, nhưng mà cũng không thiếu sự tức giận nữa. Sabrina thừa nhận rằng Barry đã cố liên lạc lại với cô, nhưng cô trả lời bằng một cái câu lạnh lùng như sau: tha thứ
không nằm trong bản chất của tôi. Chỉ có sự đói khát là còn lại. Từ đây, Sabrina bước vào một cái vòng cung mới. Cô bắt đầu học cách sống tự lập, như là một cái nữ trùm mafia, mạnh mẽ, lạnh lùng và đầy quyết đoán. Cô giơ móng tay, cờ trước ống kính và dường như bắt đầu trong hạnh phúc trở lại. Tuy nhiên, một bài đăng kỳ lạ phá vỡ chuỗi cảm xúc tích cực đó. Trong ảnh, khuôn mặt của Sabrina đang bong tróc ra như một lớp mặt nạ tan chảy. Sự tan chảy của tôi đã hoàn tất, mang hình dạng của một thứ không phải là mình, đồng nghĩa với việc phải liên tục lột xác. Đến thời điểm này, một câu hỏi lớn hơn vẫn còn treo lơ lửng. Sabrina thực sự là ai? Tất cả những gì mà chúng ta thực sự biết về Sabrina là cô ấy không đến từ thế giới này. Cô khóc ra máu, hiện thân trong cái hình dạng của mannequin và dường như bị mắc kẹt trên trái đất, không rõ lý do, không thể quay về nhà. Thế nên cô đã làm điều duy nhất có thể, cố gắng tồn tại bằng bất kỳ cách nào. Trong khoảng 1 tháng, các bài đăng của Sabrina tương đối bình thường, hoặc ít nhất là không quá rùng rợn, cho đến khi một bài viết xuất hiện. Trong đó Sabrina nói: để giải tỏa cơn khát, ở nhà chúng tôi tiêu thụ một loại vật liệu hữu cơ để duy trì sự sống. Ở hành tinh này có vẻ như có rất là nhiều dạng hữu cơ để lựa chọn. Không rõ cô ấy đã tiêu thụ thứ gì cả, hoặc là ai, nhưng mà dòng chữ gợi mở kia cho thấy khiến nhiều người theo dõi bắt đầu cảm thấy lạnh gáy. Sabrina cũng đề cập rằng một vài thành viên trong gia đình cô đang có kế hoạch đến trái đất, khiến mọi thứ càng trở nên bí ẩn và đáng sợ hơn. Sau đó, tài khoản đăng một bài viết mừng khá là kỳ lạ: chúng ta đã vượt mốc 200 người theo dõi. Tôi sẽ ăn mừng khi đạt 300. Có một điều tôi rất thích, đó là cảm giác mà hoàn thành nhiệm vụ. Cô ấy không giải thích rõ nhiệm vụ là gì, và điều khiến mọi người khó hiểu nhất là niềm vui thực sự Sabrina thể hiện. Như thể đó là một cái thành tựu không dành cho con người. Khi thời gian trôi đi, Sabrina tiếp tục ám chỉ rằng gia đình cô ấy sắp đến thăm. Và rồi chúng ta được chiêm ngưỡng bức ảnh mà cô ấy mô tả là hình dạng thật của tôi. Bức ảnh cực kỳ lu mờ, mờ đến mức hầu như không thể nhận ra bất cứ điều gì cả, ngoài một cái đầu lơ lửng, không rõ chi tiết, không có ánh mắt, chỉ là một cái hình dạng kỳ quái mà Sabrina khẳng định rằng chính là cô. Ngay sau bức ảnh đó, tài khoản chìm vào sự im lặng. Không còn bài đăng mới, không cập nhật, không dấu hiệu gì cả trong nhiều tháng. Nhiều người tin rằng tài khoản này bị gỡ xuống, hoặc là ai đó cuối cùng cũng dừng trò chơi này lại. Cho đến khoảng 7 tháng sau, Sabrina trở lại với một lời chào ngắn gọn: tôi nhớ mọi người rất nhiều chuyện đã xảy ra kể từ lần cuối cùng chúng ta nói chuyện. Tôi đã phải đối mặt với một tình huống đòi hỏi toàn bộ sự chú ý của mình, nhưng mà tôi đã quay trở lại. Ngay sau đó, cô đăng một tấm ảnh kỳ quái khác nữa. Khuôn mặt của chính mình bị bóp méo, chưa được điêu khắc đúng cách. Quá trình lột xác đã hoàn tất. Đây là gương mặt của tôi khi không trang điểm. Tất cả các bạn đều xinh đẹp theo cách riêng của mình, hãy nhớ điều đó. Lời nhắn nghe như một cái thông điệp tích cực, dễ thương, thậm chí là ngây thơ. Nhưng mà trong bối cảnh mọi thứ Sabrina từng đăng, nó cũng có thể chỉ là một cái nỗ lực mô phỏng, cách mà những influencer con người thường dùng để lan tỏa sự tích cực nhằm thu hút nhiều người theo dõi hơn. Có thể Sabrina chỉ đang bắt chước, không phải thể hiện lòng tốt thật sự của mình. Và rồi, trong bài viết tiếp theo, Sabrina trở lại với bản chất thật của mình. Chủ nhà của tôi nghe tiếng mèo kêu, nhưng mà chỉ mình tôi có mặt mà thôi. Anh ta rất là kích động, vậy nên tôi đã tháo nấm cửa phòng của anh ta ra. Tôi sẽ đến thăm anh ta vào tối nay, để cho anh ta thấy tôi đã tạo ra âm thanh đó như thế nào. Không có bài viết nào nữa đăng tiếp về sự cố với người chủ nhà nữa. Sabrina không bao giờ nói rõ chuyện gì đã xảy ra, không một lời giải thích, không một lời thú tội. Nhưng mà nếu xét theo những gì mà cô từng chia sẻ, cách cô nói về cơn đói và sự thất vọng với loài người, nhiều người tin rằng cô đã tiêu thụ ông ta. Bằng chứng duy nhất xuất hiện trong bài đăng tiếp theo, một cái bức ảnh chụp lại báo cáo truy nã của cảnh sát, là nữ, không rõ độ tuổi, người da trắng, tóc dài ngang vai, mắt xanh, cao khoảng 6 feet, dáng người trung bình. Nghi phạm truy nã liên quan đến nhiệm vụ giết người và hành vi tấn công nghiêm trọng. Lần cuối cùng được nhìn thấy tại quận Bush ngày 4 tháng 11. Phản ứng của Sabrina về bức ảnh này ư? Ai đó đã vẽ phác họa này về tôi. Họ làm tôi trông bẩn thỉu.
Tôi sẽ không nói dối đâu. Nó làm tôi buồn cười. Giống như các bạn phản ứng thế nào với điều này chứ? Lạnh lùng, lạnh đến rợn người. Trong một bài đăng tiếp theo, Sarina viết như sau: chúng không lạnh, không ai trong số chúng trở nên lạnh cả. Chúng chỉ trở thành nhiệt độ phòng. Một sự thật mà tôi đã hiểu sai trong một thời gian dài. Dòng chữ đầy ẩn ý, nhưng mà nếu bạn theo dõi cô ấy đủ lâu, bạn sẽ hiểu. Cô đã nói về thi thể. Sarina từng nghĩ rằng con người trở nên lạnh khi chết, nhưng mà sau khi kiểm tra, cô nhận ra chúng chỉ trở nên ấm hơn vừa phải, như căn phòng. Không một từ nào nhắc đến giết người, ăn thịt người, nhưng mà từng chữ đều có hàm ý sâu sắc. Khi thời gian trôi đi, những bài đăng của Sarina càng ngày càng đen tối hơn và mất kiểm soát. Tôi không thể kiềm chế cơn đói của mình nữa. Đêm qua, họ không đáng bị như vậy. Nhưng tại sao các bạn lại ngon đến thế chứ? Cô giải thích, giống loài của cô tiêu thụ chất hữu cơ, thường là các thực thể không có hình dạng vật lý. Nhưng ở trái đất, mọi thứ ngon hơn nhiều. Ở đây quá lâu, tôi lại quên cách kiểm soát cảm xúc. Nhưng mà tôi đang cố gắng. Cố gắng ư? Không ai tin cả. Vì những bài viết sau đó cho thấy một điều: Sarina đang hoàn toàn trôi sải và bản năng, không còn chống lại cơn khát máu nữa. Và rồi, một cái tên xuất hiện trở lại: Richard, người đàn ông đầu tiên cô gặp khi đến trái đất. Cô từng nói họ là bạn, nhưng mà bây giờ Sarina kể lại sự thật như sau: Richard tiếp cận cô khi biết cô có khả năng biến hình và lợi dụng cô vì mục đích cá nhân. Trong đó có việc mà bắt cô biến thành người yêu cũ của anh ta. Khi hình dạng cô tạo ra không đủ giống, Richard tức giận, la mắng, thậm chí là đẩy cô xuống hồ, dù biết rõ ràng là cô không biết bơi. Anh ta chỉ muốn xem điều gì sẽ xảy ra, liệu tôi sẽ biến thành nước hay chết đuối. Không cần nói thêm, ai cũng hiểu rằng là Sarina không bao giờ tha thứ cho Richard cả. Ở một cái bài đăng sau đó, Sarina chia sẻ một bức ảnh nhận được ẩn danh kèm cái ghi chú như sau: anh trai tôi từng gây ra vài rắc rối với loài người. Bức ảnh này được gửi từ một người lạ. Họ nói là nó được chụp từ điện thoại của anh trai họ, nhưng giờ đã mất tích rồi. Tôi đã từng đề cập điều này trước đây rồi, nhưng bây giờ đây tôi muốn làm rõ ràng hơn. Nếu bạn nghe thấy cái tên là Venturtarat trong giấc mơ, đừng ôm lấy nó, hãy chạy đi. Và quan trọng nhất, đừng gọi to cái tên ấy, bởi vì hắn có thể sẽ trả lời bạn: tôi xin lỗi, thật sự xin lỗi nếu điều này xảy ra với bất kỳ ai trong số các bạn. Sau bài đăng đó, tài khoản của Sarina dường như bắt đầu lắng xuống. Những bài đăng tiếp theo có vẻ nhẹ nhàng hơn, một số thậm chí mang dáng dấp của một người đang trên cái hành trình phục hồi. Nhưng đừng có vội yên tâm. Giữa những cái tấm ảnh tưởng như là bình thường, những cái truyền thuyết rải rác đã bắt đầu xuất hiện từ chính Sarina, như là lời thủ thỉ lẫn vào dòng caption. Cô tiếp tục nhắc về Richard và những gì hắn đã làm với cô, như là một cái vết thương không lành được. Phần còn lại của tài khoản ư? Phần lớn là những cái tấm ảnh ngẫu nhiên. Có bài trông như được tạo bởi AI vậy. Có bài ấy thì giống như một người nào đó đang cố bắt chước giọng điệu của cô, nhưng mà thiếu đi chiều sâu và nỗi ám ảnh. Dù vậy, vẫn có một bài đăng khiến tất cả chúng ta phải dừng lại. Tôi không còn là người duy nhất nữa. Một số thành viên trong gia đình tôi đã đến đây, và cô để lại một lời cảnh báo như sau: nếu bạn nhìn thấy một động vật hay con người nào đó mà có gì đó sai sai, xin hãy tử tế, xin hãy tôn trọng. Họ ở đây chỉ trải nghiệm cuộc sống như một con người độc lập, giống như bạn. Nhưng có một người, một kẻ mà bạn phải tránh xa bằng mọi giá. Tên của hắn là Vinil Taras. Làm ơn, dù bạn có làm gì đi chăng nữa, đừng bao giờ gọi tên của hắn ta to tiếng. Và nếu như bạn lỡ gặp hắn trong giấc mơ, xin hãy lờ hắn đi. Và đó là tài khoản Sarina Miller 230, một trong những tài khoản Instagram kỳ lạ nhất từng được biết đến. Không dễ để tìm, không dễ để lý giải. Nhưng mà nếu bạn theo dõi tận đây rồi, tôi muốn nói một câu mà thôi: cảm ơn bạn nha. Cảm ơn vì đã đi hết hành trình này với tôi. Nếu bạn muốn trở nên ngầu hơn nữa, hãy để lại bình luận, like video, hoặc là chia sẻ nó cho ai đó đang thức khuya một mình. Và trước khi kết thúc, tôi muốn gửi lời cảm ơn đến những người mà tuyệt vời nhất, những người bạn đồng hành không thể thiếu. Cảm ơn các bạn đã ủng hộ tôi trong thời gian qua. Và nếu như
bạn muốn truy cập sớm vào video tiếp theo thì hãy đăng ký làm hội viên nhé. Được rồi, hẹn gặp lại ở video tiếp theo.